Chào anh em nhé. Hôm nay vẫn là chuyên mục đồng nát sắt vụn đây. Đây là một chiếc xe tải đã nằm đắp chiếu vài thập kỷ rồi. Mẫu xe này mang mã hiệu Mack MB600. Thiết kế đầu xe vuông vức, nhìn hoài cổ và đậm chất thời gian thực sự. Và hơn nữa là, vị trí nó nằm lại ở ngay trong khuôn viên một trang trại, nên khả năng cao trước đây nó chuyên dùng để chở nông sản. Phía sau này, thùng xe được thiết kế theo dạng vát nghiêng. Bên dưới có sẵn cửa xả hàng. Kiểu thùng như thế này cơ bản là để chở ngũ cốc chuyên dụng. Xả thẳng nông sản vào kho chứa, rồi đưa trực tiếp vào tháp sấy. Xe đã bỏ hoang quá lâu rồi, không chỉ phần thân vỏ bị mục nát, mà ở ngay phía bên sườn trái xe, ngay sát xi dầm bệ còn mọc lên một cái cây. Thân cây đã phát triển khá to rồi. Rõ ràng là xe nằm đây trước rồi cây mới mọc sau. Chỗ này phải xử lý chặt cái cây đi đã, nếu không thì góc này rất khó kéo xe ra ngoài. Dưới góc nhìn của chúng ta hiện tại, thứ xuất hiện trong video chỉ là một đống sắt vụn không hơn không kém. Nhưng đối với người chủ cũ của nó, đây đều là những cỗ máy được ông ấy sưu tầm và chăm chút qua nhiều năm. Tại khu vực này, ông ấy lưu giữ lại rất nhiều trang thiết bị cơ giới tương tự. Cũng có cư dân mạng chia sẻ rằng, họ từng đến đây để mua máy cày, hoặc là các thiết bị máy móc khác. Họ cũng đã nhìn thấy dàn xe tải này từ trước rồi. Nhưng người này cũng chia sẻ một điều. Một thông tin nghe khá là chạnh lòng và nuối tiếc, đó là người chủ sở hữu của dàn xe này đã qua đời từ hơn 10 năm trước rồi. Chính vì vậy đống tài sản này mới phải nằm im ở đây và mục nát dần theo năm tháng. Họ cần phải dọn dẹp bớt mấy cành cây này đi một chút. Cơ bản là việc xử lý sắp xong rồi. Bởi vì chiếc xe này thực sự bị kẹt ở góc khuất cực kỳ khó ra, hơn nữa tán cây đó, cành lá của nó xòe ra một diện tích rất rộng. Họ phải tỉa bớt mấy phần cành này, cố gắng dọn dẹp sạch sẽ nhất có thể, thì mới dễ dàng dòng dây kéo chiếc xe này ra ngoài được. Nếu không thì đến cả xe xúc cũng chịu chết không vào nổi. Sau khi dọn dẹp xong cái cây này, các ông có thể thấy không gian xung quanh đã khá là rộng rãi rồi. Chiếc xe tải này nhìn thực sự mang đậm dấu ấn của thời gian. Sau đó anh em thợ kiểm tra phần tem đăng kiểm bên dưới thì phát hiện lần kiểm định cuối cùng dường như là từ năm 1984, cũng có thể là còn vài cái tem ở mốc thời gian gần hơn. Nhưng đã bị gió thổi bay mất rồi. Nhưng con số rõ ràng nhất nhìn thấy lúc này là năm 1984. Nhìn từ góc độ khi kéo xe từ sườn này ra ngoài, thì cảm giác công sức chặt cây nãy giờ cứ như đổ sông đổ biển vậy. Nếu ngay từ đầu cứ thế dòng dây kéo thẳng ra theo hướng này, thì chẳng cần chặt cây vẫn có thể kéo ra được bình thường. Dù sao thì việc cũng đã xong rồi, ở nước ngoài họ tự xử lý chứ chẳng cần xin giấy phép chặt cây gì đâu. Tách phần thân xe ra khỏi gốc cây cái đã. Chỗ này cần lùi chiếc máy ui này ra một chút. Chiếc máy ui này thì ông bạn Verlager không mua, bởi vì đối với anh ấy thì chiếc xe này không có quá nhiều giá trị trưng bày hay phục dựng. Ngay phía trước chiếc máy ui này còn giấu một chiếc xe tải đầu bằng khác. Chính chiếc xe tải đó, ban đầu phía trang trại cũng định tầm xì và nó ra bãi phế liệu luôn rồi. Nhưng sau khi Verlager xem qua hoài niệm một hồi, thấy form dáng carbon đầu xe vẫn còn khá ổn áp, nên anh ấy quyết định hốt nó đi để về giã xác bán phụ tùng linh kiện cho những anh em nào có chung đam mê dòng này mua về để phục dựng lại xe. Bởi vì hiện tại có rất nhiều tay chơi nước ngoài, họ cực kỳ chuộng hoài cổ và thích dọn lại mấy dòng xe tải đầu bằng đời cũ này. Chỉ cần dọn dẹp căn chỉnh lại cơ bản, sau đó thì vào những dịp tụ tập ốp fan hay hội nhóm xe cộ, hoặc là tại các buổi triển lãm xe tải chuyên nghiệp, họ sẽ cầm lái những chiếc xe này đến chung vui để mọi người cùng chiêm ngưỡng và hoài niệm xem xe tải thời kỳ đó có điểm gì khác biệt so với xe tải công nghệ bây giờ không. Bên cạnh đó cũng có những chiếc được phục dựng cực kỳ tâm huyết và chi tiết. Chi phí để hồi sinh một con xe như vậy thậm chí chẳng rẻ hơn mua xe đập hộp là bao. Người ta thực sự coi những cỗ máy này như một món đồ chơi vô giá, mê mẩn đến mức không thể rời tay luôn ấy. Nó cũng giống như việc anh em ở mình thích chơi hạt óc chó hay đồ phong thủy vậy thôi. Sẵn sàng xuống tiền vài triệu, thậm chí vài chục triệu để sở hữu một món đồ mình thích. Chiếc xe này thì đừng ông nào nghĩ đến chuyện nổ máy ngay tại trang trại nhé. Cứ cầu thẳng về nhà rồi đóng cửa bảo nhau dọn dẹp sau, bởi vì xe đã nằm đắp chiếu một thời gian quá dài rồi, thậm chí giờ còn chẳng rõ năm sản xuất chính xác của nó là bao nhiêu. Chúng tôi cũng đã thử tìm kiếm qua một vài thông tin tài liệu liên quan đến dòng xe này, nhưng thực sự rất tiếc là dù đã lùng sục rất nhiều trên các trang mạng, có một số trang thì chúng tôi không thể truy cập được. Nhưng không phải là lỗi 404 đâu nhé, đừng nghĩ oan cho mạng méo, có những trang thực sự không lốt nổi thôi. Nên chỉ có thể tìm hiểu được một vài thông số cơ bản nhất của em nó thôi. Cụ thể đây là mẫu xe tải Mack MB600. Nó thuộc dòng xe tải hạng trung và hạng nặng, được sản xuất chủ yếu trong khoảng thập niên 60 đến thập niên 80 của thế kỷ 20.
Hơn nữa nó còn là một dòng xe cứu hỏa cổ điển huyền thoại, xe vệ sinh môi trường đô thị và là dòng xe đầu kéo chặng ngắn cực kỳ được ưa chuộng thời bấy giờ. Nguyên bản xe được trang bị khối động cơ dầu diesel của hãng Mack, đi kèm với hộp số sàn 5 cấp. Với chiếc xe cụ thể này, khả năng cao là nó sở hữu khối động cơ dung tích 11 lít, nhưng vì không tiếp cận được tem thông số chi tiết của máy, nên ở đây tôi chỉ có thể chia sẻ tổng quan như vậy với anh em thôi. Trước tiên cứ kiểm tra mức dầu máy xem sao. Lúc rút que thăm dầu ở góc này ra, thấy trước đó có nhét một miếng vải rách ở đầu vị trí cắm, chắc là do nắp đậy dầu bị rơi mất từ đời thuở nào rồi. Que thăm dầu cho thấy bên dưới vẫn còn lượng dầu tồn lại, còn đây là vị trí của bầu lọc gió. Trên thực tế thì biến thể được sử dụng rộng rãi nhất của dòng xe này vẫn là phiên bản hoán cải thành xe cứu hỏa chuyên dụng, hoặc là xe bồn chở dầu. Giờ tiến hành dọn dẹp qua phần đuôi xe một chút. Chúng ta cũng có thể bắt gặp vài thông tin giao bán các dòng xe tương tự thế này, nhưng tôi không dám chắc chắn liệu mức giá đó có thực sự hợp lý hay không. Bởi vì mức giá mà chúng tôi tham khảo được rơi vào khoảng tầm 15.000 đô la, nhưng tất nhiên là không phải đối với tình trạng của chiếc xe này rồi. Chiếc xe này giờ chỉ tính theo giá sắt vụn thôi, còn mức giá kia là áp dụng cho những chiếc xe chất lượng còn tốt, tình trạng form dáng đẹp và nội ngoại thất còn cứng cáp, vẫn có thể nổ máy và lăn bánh bình thường. VLAG đang cố tìm vị trí tấm mác thông số của chủ đề. Anh ấy muốn cậy tấm mác kim loại này ra trước để kiểm tra xem liệu trên tấm mác này có lưu lại thông tin cốt lõi nào quan trọng hay không. Trên nhãn mác ghi chủ đề là 12V, nhưng họ lại quyết định không dùng loại 12V nữa mà chơi luôn loại 24V, vì nguồn 24V sẽ giúp động cơ quay nhanh hơn. Còn chuyện có bị cháy hay không, cứ nổ được máy rồi tính sau. Không nổ được thì cũng chỉ là đống sắt vụn, chẳng có ý nghĩa gì cả, giá trị đều như nhau thôi. Anh chàng Berlanger còn đùa một câu là không cần lo bị uốn ván đâu, vì bản thân anh ta chính là bác sĩ, đời người cũng chỉ bị uốn ván một lần duy nhất thôi. Thật ra đoạn này là muốn nhắc nhở mọi người, mấy phần kim loại rỉ sét này, nếu vô tình làm sức ra thì nhất thiết phải đi tiêm phòng ngay, đừng chủ quan với việc tiêm vaccine uốn ván. Đây là chỗ nối bình ắc quy. Anh ấy sẽ chế một bộ kích nổ tạm thời. Mấy dòng xe cổ đời sâu thế này, làm gì có hệ thống mã hóa chống trộm động cơ, cứ đấu điện trực tiếp vào là xong. Đúng là có tiếng giơ le nhảy tách tách, cảm giác như kiểu chủ đề đang bị kẹt. Và do anh ta liên tục thử đi thử lại, nên bình ắc quy và dây cáp nối ở phía này đã bị quá nhiệt rồi. Giờ anh ấy phải cắt bỏ dây cứu dầu. Anh ta nghi ngờ không biết có phải do dây cứu dầu nối với các chi tiết như máy phát điện hay bơm nước và mấy thứ khác bị rỉ sét nên không thể quay được, rồi ghi chặt lấy dây cứu dầu khiến cho cả trục khiều cũng không quay nổi. Nên anh ấy quyết định tháo dây cứu dầu ra trước. Mục đích chính ở bước này là để phòng trường hợp máy phát điện bị bó cứng do rỉ sét. Giờ thì thử đề lại xe xem sao. Kết quả vẫn y như lúc nãy, không có bất kỳ tín hiệu phản hồi nào, hóa ra không liên quan gì đến dây cứu dầu ở phía trước. Ở đây anh ta dùng một chiếc mỏ lết răng, thử xem có kẹp chặt được biu ly trục khiều không, để kiểm tra xem động cơ có quay nổi không. Đừng nhìn mà tưởng là hình như nó vừa nhúc nhích một chút, thực tế là không hề chuyển động nhé, chỉ là chiếc mỏ lết răng tì vào biu ly và dịch xuống một chút thôi, kiểu như làm cho phần kim loại chỗ kẹp bị biến dạng nhẹ. Trong suốt quá trình anh ta ra sức thử, cỗ máy vẫn không có một dấu hiệu xoay chuyển nào. Đến lúc này thì bắt đầu hay ho rồi đây, phải rà soát thôi. Trước tiên là tháo nắp dàn cò để kiểm tra xem cò bổ su pháp có bị rỉ sét hoàn toàn hay không. Mở ra thì kết quả bên trong ngon lành hơn dự kiến, vì không bị rỉ sét hoàn toàn. Trên bề mặt rõ ràng vẫn còn một lớp màng dầu mỏng để bôi trơn, nhưng phần nắp dàn cò bên này các bạn có thể thấy là tiêu tùng rồi, đã bị ăn mòn rách nát hết cả. Điều này đồng nghĩa với việc phía bên kim phun có khả năng đã bị đọng nước suốt một thời gian dài. Anh ta đang chỉnh lại xích cầu để chuẩn bị cắt trục các đăng đoạn này. Ban đầu, anh ấy muốn tách rời nó ra khỏi bộ vi sai cầu sau đó dùng xà bén để bày trục các đăng, xem có thể thông qua hộp số để kéo theo động cơ, xoay nhẹ một chút xem sao. Biết đâu chỉ bị kẹt nhẹ một tí thôi. Nhưng rõ ràng là trục các đăng đang bị bó cứng không nhúc nhích được. Trước đây tôi đã từng chia sẻ với anh em rồi, nhiều chiếc xe tải còn chưa cần đến bước này.
Thông thường chỉ cần xử lý ở phía trước là đã có thể làm cho động cơ quay được rồi, chỉ cần quay được là kiểu gì lát nữa cũng nổ máy thành công. Nhưng con xe hôm nay rõ ràng là có tính khí hơi bị bướng bỉnh đấy. Dùng sức người là chịu chết không quay nổi rồi, đành phải dùng ta lăng xích để kéo ghi xuống xem sao. Cây xà bén đã bị bầy cong vẹo cả đi rồi. Dù đã có sự tiếp sức của lực kéo khủng như vậy, động cơ vẫn trơ không hề có dấu hiệu xoay chuyển. Thế nên tầm này chỉ còn cách đổ dầu vào ngâm thôi. Ở đây anh ấy có đổ thêm một ít, hình như là dầu phanh. Sau đó hòa thêm cả dầu đi sân. Cũng có người lại thích dùng Exatan. Pha dầu phanh với một ít Exatan để đổ vào ngâm xi lanh như thế này và ngâm cả xù cáp nữa. Tuy nhiên kiểu ngâm dung dịch như thế này sẽ đòi hỏi thời gian khá là lâu, đừng nghĩ ngâm 1-2 tiếng là xong chuyện nhé. Thông thường phải mất tầm 2 đến 3 ngày. Thậm chí có những ca nặng đô hơn, người ta phải ngâm ròng rã suốt 1 tuần trời. Về cơ bản là, sau khi bạn đổ dầu lên bề mặt này xong, thì lấy một tấm bạt đa lăn hoặc thứ gì đó, phủ kín nó lại, để tránh bụi bẩn rơi vào, và cũng là để phòng ngừa. Như anh này làm trong lán trại thì còn đỡ. Chứ nhiều người phải làm ở ngoài trời, gặp mấy ngày mưa gió, nước mưa dội vào, sẽ cuốn trôi sạch đống dầu ngâm này đi mất. Nên cứ che chắn trước cho chắc ăn. Anh ấy cũng đổ rất nhiều dầu lên phần xú báp. Trước đó thì đổ vào đường ống nạp, chủ yếu là mượn vị trí của đường ống nạp, để dầu chảy vào xi lanh qua những cây xu báp đang mở, đổ vào cho nó ngấm dần xuống bên trong. Anh ta đã chờ khoảng 3 ngày, rồi mới quay lại xử lý tiếp, nhưng con xe này vẫn cứng cựa không bày nổi. Lại phải lật cái carbonát bơm này lên lần nữa. Bây giờ, phải tính toán xem rốt cuộc là nó đang bị kẹt ở chỗ nào, liệu có phải do hệ thống hộp số không, để xem có phải lỗi tại mấy thanh đi số này, khiến hộp số bị kẹt cứng không thể về số mo được. Hoặc ra là hệ thống chuyển động của nó đang có vấn đề. Nhưng anh ta có nói là góc tác dụng lực này đang bị ngược. Chủ yếu là vì ở vị trí đầu xe, không có đủ khoảng trống để quay động cơ. Thực ra góc tối ưu nhất là quay ở ngay đầu trục khiều. Chứ cứ thông qua hộp số như anh ấy đang làm, rồi mới kéo động cơ quay theo, thì thú thật là thao tác này khá khoai và nặng lực. Dưới sức kéo của ba lăng xích, cỗ máy này vẫn không di chuyển lấy một ly. Cho nên lúc này anh ta mới nghĩ là thôi áp dụng đủ mọi bài vở rồi mà vẫn không bày nổi, thì phải kiểm tra đến kim phun xem sao. Thực ra lúc nãy mọi người cũng thấy rồi, phía bên sườn nắp giàn cò đã bị rỉ mục nát hết cả. Chỗ bị rỉ mục đó lại nằm ngay mặt ngoài của nó, chính là vị trí đặt kim phun. Ở đây anh ấy tiến hành tháo các đường ống dẫn dầu trước. Nhìn lên trên này thấy có một lớp dầu, là do trước đó để ngâm chiếc xe này, nên đã xịt hỗn hợp dầu đi sân đó. Sau khi tháo ống dẫn dầu ra, thì rút kim phun ra ngoài, để xem tình trạng của kim phun ra sao. Thậm chí còn có thể dùng camera nội soi, để kiểm tra tình trạng bên trong lốc máy. Bên này là ngắt ống dẫn dầu. Sau đó là 2 con bu lông cố định phía ngoài kim phun. Nạy thử ở đây xem sao, xem có nạy nổi nó ra không nhé. Chắc phải đổi sang thanh xả bánh lớn thôi. Chỗ này kẹt cứng và gồng lực lắm rồi. Hơn nữa nó còn cấn trực tiếp vào mép nắp giàn cò, ngay vị trí giòn làm kín. Anh ấy phát hiện ra là không ổn, nạy không nhúc nhích mà bên này còn bị mẻ mất một miếng. Thực sự là đã cố hết sức rồi. Kim phun đã bị kẹt cứng hoàn toàn. Nên từ tình trạng rỉ sét ở vị trí này, anh ấy suy đoán rằng mấy cái kim phun còn lại cũng bị rỉ sét nghiêm trọng y như vậy, thế nên là không thể nào rút ra được nữa rồi. Còn bên trong lốc máy của động cơ thì cũng đã bị rỉ chết hoàn toàn. Vì vậy, một chiếc xe như này không còn giá trị để sửa chữa nữa. Cuối cùng thì chỉ có thể tiễn em nó về nơi an nghỉ cuối cùng thôi. Bãi phế liệu. Tại đây em nó sẽ bị rã xác thành từng linh kiện, sau đó toàn bộ sắt thép sẽ bị nung chảy thành gang lỏng, cuối cùng biến thành các vật dụng hàng ngày của anh em. Và video hôm nay của chúng ta đến đây cũng chuẩn bị kết thúc rồi.
Mặc dù một chiếc xe cổ như thế này, đến cuối cùng vẫn không thể nổ máy thành công, sẽ khiến anh em cảm thấy kiểu nuối tiếc, hơi uổng một chút. Nhưng đối với việc phục chế xe cũ thì là như vậy đó, loại xe đã đắp chiếu vài chục năm như này. Khi anh em không có một tín hiệu chắc chắn là có thể nổ máy được, thì nó hoàn toàn không có giá trị để sửa chữa. Anh em có thể nói chiếc xe này đậm chất lịch sử, nhuốm màu thời gian, nhưng những chiếc xe cùng đời có tình trạng ngon hơn nó thì vẫn còn rất nhiều. Nên đừng cố đắm ăn xôi vào một chiếc xe làm gì. Đôi khi anh em thay đổi tư duy một chút thì vẫn có thể sở hữu lại em nó một lần nữa thôi. Được rồi, hôm nay mình chia sẻ với anh em đến đây thôi nhé. Hẹn gặp lại anh em trong tập tiếp theo. Cảm ơn tất cả anh em đã đón xem.